Để thế thì ông cứ để đi, tôi cho lên công an cho ông biết luôn. Ông thích tránh ông để thì ông cứ để đi. Mẹ ông đi đường ông lấn sang bên này, người ta đã lịch sự để cho ông lách sang rồi. Ông đéo sang ông bỏ bu ra, ông đi lại đấy ông đứng. Ông cứ ấy đi, tôi cam đầy đủ mà. Tôi vẫn nói chung là ông kiểu gì ông cũng dính quả này với tôi. Thật. Kiểu gì ông dính quả này. Thấy biển số rồi, không phải chê. Không phải chê, không phải chê. Ông không phải chê, tôi đang nói chuyện rất lịch sự, ông cứ đi đi. Ông cứ đi đi, cứ đi thoải mái. Không phải che biển số, kiểu gì ông cũng dính phải quay quả này. Tôi thề ông một câu luôn.